Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với Sự Gói của Nam. Hôm nay thì chúng ta sẽ tiếp tục làm một cái bánh không lò và không cần máy đánh trứng. Chiếc bánh quẩy hôm nay thì được lấy cảm hứng từ một trong những món nổi tiếng nhất của cổng cà phê, đó là cà phê cốt dừa. Nó sẽ có một lớp bánh cà phê, một lớp kem custard dứa và bên ngoài thì sẽ là kem mascarpone. Thì đây mọi người hãy cùng làm với tôi nha. Tiên thì như mọi khi chúng ta sẽ cần chuẩn bị phần bánh bông lan trước. Trước khi mà mọi người cho đường vô phần lòng đỏ trứng thì mọi người hãy khuấy cái phần lòng đỏ này qua một lần nha. Cái bước này thì sẽ đảm bảo cho phần đường của chúng ta không hút bất kỳ độ ẩm nào từ trứng thì trứng sẽ không bị lợn cợn đấy. Sau đó thì mình sẽ cho lần lượt phần chất lỏng vô. Cái cà phê này thì mình xài cà phê phin ấy, thế nên vị của nó khá là đặc. Mọi người hãy xài một cái cà phê nào mà vị nó kiểu đậm một chút nha, thì cái bánh của chúng ta sẽ ngon hơn rất là nhiều ấy. Để mà tăng thêm vị cà phê thì mình có xài thêm một chút cà phê hòa tan G7 phải. Và mọi người nhớ là luôn phải dây bột nha. Cái bước dây bột này thì không đơn giản chỉ khiến cho bột bớt cặn như thế này, mà nó còn giúp cho thêm một chút không khí vào bên trong bột ấy, thì sẽ khiến cho nó kiểu nở tốt hơn một chút đó. Phần bột này thì mọi người chỉ cần trộn cho đến khi mà không còn một cái bột trắng nào nữa thì mọi người có thể dừng lại. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tiến hành đánh bông cái phần lòng trắng trứng. Để mà có thể đánh bông lòng trắng trứng thành công thì mọi người có thể tham khảo lại về cái video về lòng trắng trứng của mình nha. Trong cái video đó thì mình cũng đã giải thích khá là kỹ về các cái bước, kiểu tại sao khi mà chúng ta phải cho đường ở cái bước này, khi mà cái bọt trắng trứng nó bắt đầu bông lên ấy thì mọi người mới bắt đầu cho. Sau khi cho hết phần đường thì phần lòng trắng trứng của chúng ta lúc này nó đã bắt đầu đặc hơn một chút, và mọi người cứ tiếp tục đánh cho đến khi đạt được cái trạng thái như thế này nha. Kiểu chúng ta nhấc nó lên thì có một cái chóp, và khi mà nghiêng cái tô như thế này thì mọi người thấy nó không di chuyển quá nhiều, thì như thế là đạt nha. Để mà có thể dễ dàng phâu cái phần lòng trắng trứng này vô cái hỗn hợp ban đầu hơn thì mọi người cần phải làm cho cái hỗn hợp ban đầu nó nhẹ đi bằng cách cho 1/3 phần lòng trắng trứng vô, sau đó thì mọi người cứ trộn đều thôi. Sau đó thì chúng ta cứ cho lần lượt 1/3 phần lòng trắng trứng còn lại vô, và sau đó thì trộn đều theo kỹ thuật phâu là đảo từ dưới lên trên. Mọi người nhớ là phải đảo xuống tít tận đáy nha, để mà có thể lấy được hết tất cả phần bột ở phần dưới đáy, sau đó thì hất nhẹ nhàng lên trên cho đến khi nó ra được một cái khối hòa quyện như thế này là được á. Phần lòng trắng trứng của chúng ta hôm nay thì do chỉ đánh đến chóp mềm ấy, thế nên việc trộn của nó thì sẽ rất là dễ dàng, sẽ không có những cái bọt khí to nào đó còn sót lại cả. Mọi thứ sẽ hòa quyện, và nhìn cái màu này thì xinh nhỉ. Công thức bánh của ngày hôm nay thì là công thức 2 trứng, và nó sẽ đủ để mà tạo ra được một cái bánh size 10cm. Để mà có thể làm được một cái size 10cm thì mình sẽ cần đường nó trong một cái chảo to như thế này. Mình đo thì nó tầm khoảng 22cm đấy. Sau tí nữa thì mình sẽ lấy một cái khuôn khoảng 10cm và mình cắt nó ra. Sau đó thì đậy nắp lại và chúng ta sẽ nướng nó 25 phút ở lửa thấp nhất nha. Hôm trước ấy thì mọi người cũng đã góp ý lại với mình là kiểu nếu mà làm một công thức xong rồi đánh 3 lần thì cái tay của mọi người không còn là cái tay của mọi người nữa. Thế nên hôm nay thì mình đã thử xem kiểu nếu mà làm nó trong một cái chảo to thì như thế nào, và nó vẫn chín như bình thường luôn. Sau 25 phút thì mọi người hãy lấy một cái tăm và kiểm tra xem bánh đã chín chưa. Khi mà bánh đã chín thì chúng ta sẽ lấy một cái gì đó nhẹ nhàng để mà rạch cái phần này ra khỏi cái phần rìa của cái chảo ấy, và lật nó ngược lại như thế này. Mọi người cần bóc cái phần rìa đế này khi mà nó vừa ra khỏi lò nha, để mà cho những cái hơi nóng còn sót lại trong bánh ấy nó có thể thoát ra được. Sau 25 phút thì cái phần mặt còn lại của mình nó cũng khá là khô rồi. Còn nếu chẳng may mặt của mọi người vẫn còn ướt ấy thì mọi người có thể để một cái tờ giấy nến lên, và sau đó thì để lên chảo, sau đó thì nướng thêm tầm khoảng 5 đến 10 phút cho đến khi mặt khô lại thì nó là được nha. Tiếp theo thì chúng ta sẽ làm kem custard dừa, và hôm nay thì mình đã làm theo một công thức của một YouTuber ưa thích mới của mình. Và phải nói là cái công thức này nó ngon xỉu luôn đấy, kiểu nó đúng mùi dừa và đúng kiểu là sẽ là một cái cốt dừa rất là tuyệt vời để đi với phần bánh cà phê của chúng ta. Hôm nay thì mọi người sẽ cần phải đa nhiệm hơn một chút nha. Chúng ta sẽ cần vừa phải đun cái phần sữa kia, mọi người hãy đun ở lửa nhỏ và sau đó thì vừa thao tác. Cái lý do là bởi vì khi mà chúng ta cho lòng đỏ trứng vô cái phần đường này, nếu như mà chúng ta để cái hỗn hợp này đó quá lâu thì cái phần đường nó sẽ bắt đầu hút hết cái độ ẩm của phần trứng ấy. Thế nên lý tưởng nhất là khi mà chúng ta vừa trộn đều lòng đỏ trứng với cả cái phần bột thì chúng ta sẽ đổ ngay cái phần sữa vô, thì nó sẽ hạn chế được những cái rủi ro có thể. Rồi không ai thấy gì cả, chúng ta cứ tiếp tục làm như không có gì xảy ra cả. Thì mọi người hãy đổ 1/4 phần sữa này vô, sau đó thì chúng ta sẽ khuấy đều cho đến khi hỗn hợp nó hòa quyện như thế này. Sau khi mà đã trộn đều hỗn hợp thì mình sẽ đổ cái hỗn hợp này lại vô cái phần nồi lúc đầu.
Mọi người nhớ là phải vừa khuấy liên tục vừa đổ nha, để mà cho cái phần trứng của chúng ta nó không bị chín hoặc là lợn cợn khi mà tiếp xúc với một hỗn hợp nóng ấy. Và sau đó thì chúng ta sẽ bật bếp lên và sau đó thì khuấy liên tục cho đến khi hỗn hợp của chúng ta bắt đầu đặc lại. Mọi người sẽ cần khuấy cho đến khi cái hỗn hợp này nó bắt đầu sôi, tức là mọi người có thể nhìn thấy được những cái bọt khí nó bắt đầu nổ bùm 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 như thế này, thì như thế hỗn hợp của chúng ta đã đạt rồi, kể cả khi mà nó còn chưa đặc hẳn. Cơ mà hỗn hợp như thế này thì nó sẽ đảm bảo được cái độ mịn và độ mượt nhất có thể. Trong công thức gốc thì sau khi mà chúng ta đã làm xong được cái phần kem custard này thì cô ấy có cho thêm cái phần dừa nạo này vô ấy. Không, mà thực chất khi mà mình ăn thì mình thấy nó không ngon lắm ấy, thế nên mọi người có thể hoàn toàn bỏ qua cái phần cơm dừa này cũng được. Mình thấy bản thân cái phần custard này thôi ấy, cái vị dừa nó cũng đã đậm lắm rồi. Nếu như thêm cái này vào thì sẽ cảm giác ăn kiểu lợn cợn ấy, nó không ngon lắm đâu. Chúng ta sẽ cần bọc một cái màng thực phẩm sát cái phần kem như thế này để mà cho cái phần kem của chúng ta không bị tạo ra một cái màng khi mà nó nghỉ nhá. Bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục làm một cái phần kem nữa để mà có thể phủ bên ngoài bánh. Cái kem custard ấy, bởi vì cái kết cấu của nó thì khá là lỏng, thế nên nếu mà chúng ta làm cái bánh tầng với cả cái kem custard đấy thì nó sẽ không giữ được đâu. Chúng ta sẽ cần làm thêm một cái kem khác có kết cấu cứng như thế này. Và hôm nay thì trong tủ lạnh nhà mình còn thừa một chút mascarpone, thế nên mình sẽ làm kem mascarpone nha. Nếu như tủ lạnh của mọi người không có mascarpone thì mọi người có thể thay thế bằng phô mai con bò cười cũng được á. Còn kem tươi thì rất tiếc là không có cái gì để mà thay thế đâu. Đây thì mình sẽ xài một cái đuôi mà nó kiểu đuôi hoa hồng mà nó đóng lại để mà có thể cho phần kem vô cái phần túi pack kem này dễ hơn, thì mọi người có thể để nó trên một cái cốc như thế này và sau đó thì chúng ta sẽ lần lượt cho phần kem lên. Sau khi mà đã cho hết kem vào thì mọi người hãy cố gắng dồn hết cái phần kem này xuống sao cho không còn một cái bọt khí nào nó còn sót lại ở cái phần kem này, thì khi mà chúng ta bắt ra thì nó sẽ đẹp hơn á. Và cuối cùng thì hãy xoắn cái phần đít lại để mà cho khi mà bắt kem thì nó không bị lòi ra ấy. Đây là phần bánh của mình sau một thời gian nghỉ. Và giờ thì mình sẽ dùng hai cái khuôn 10cm để mà cắt ra được hai tầng bánh. Mọi người lưu ý để mà cho bánh không bị khô thì mọi người chỉ nên cắt bánh khi mà mọi người đã sẵn sàng với tất cả các phần kem kia nha. Bởi vì khi mà chúng ta chia nó ra làm các tầng ấy thì chúng ta cũng đồng thời tăng cái diện tích mà nó tiếp xúc với cả không khí, thì cái bánh của chúng ta sẽ khô đi rất là nhanh luôn. Để mà làm ra được tầng cuối cùng thì mình đã ghép hai cái phần bánh nguyệt này lại, và rút kinh nghiệm từ cái bánh hôm trước thì hóa ra là cái phần bánh xấu nhất ấy mọi người nên để nó ở tầng dưới cùng, thì khi mà cắt bánh ra thì cái tỷ lệ mà kiểu người nhìn nó nhận ra nó xấu ấy nó sẽ thấp hơn. Để mà tăng thêm hương vị cà phê thì mình có phết thêm một lớp cà phê, và sau đó thì mình sẽ dùng cái phần kem mascarpone để tạo ra được một cái hàng rào như thế này. Ôi trời ơi, nhìn cái cảnh này kiểu nó thỏa mãn làm sao luôn á, kiểu cái kem nó rất là nét và đẹp ấy, kiểu khi mà nó tạo thành một cái vòng tròn hoàn hảo ấy, tuyệt vời luôn á. Cũng như đã chia sẻ lúc đấy thì cái phần kem custard của chúng ta thì sẽ có một cái kết cấu rất là lỏng ấy, thế nên chúng ta cần tạo ra một cái hàng rào ở bên ngoài để cho tránh cho cái phần kem custard này nó trào ra ngoài. Sau khi đã chắc chắn là cái lớp vừa rồi nó kiểu bằng phẳng thì mình sẽ úp một lớp bánh lên, tiếp theo thì phết thêm một chút cà phê nữa. Khi mà mình nảy ra cái ý tưởng làm một cái bánh cà phê cốt dừa ấy thì mình cũng đã đi hỏi mọi người là nên làm một cái bánh cà phê vị nó cà phê rõ hơn hay là vị dừa rõ hơn nhỉ? Và kiểu thì mọi người cũng đã góp ý là kiểu nên làm vị dừa rõ hơn thì tốt hơn, bởi vì vị cà phê thì nó khá là nặng ấy. Thế nên nếu như mọi người không quá thích vị cà phê thì mọi người có thể hoàn toàn bỏ qua được cái lớp phết bánh như thế này. Cái lớp kem bảo vệ ấy, sau khi mà chết xong thì nhìn kem nó đẹp nhỉ, nhìn đây cũng kiểu một dạng naked cake ấy. Dạo gần đây thì mình cũng bắt đầu đi học lại một chút cơ bản về những cái kỹ năng làm bánh ấy, thế nên trong video ngày hôm nay thì mọi người có thể thấy mình làm nó kiểu bài bản hơn một chút đấy, so với kiểu bình thường mình sẽ không giải thích quá nhiều. Kênh YouTube đó thì tên là Food52, và kiểu những cái video của người ta như một cái lớp masterclass, tức là một cái lớp học online luôn đấy, kiểu siêu xịn và siêu chi tiết luôn. Video nào thì cũng tầm khoảng trên 1 tiếng và kiểu coi cực kỳ sướng luôn đấy. Và kiểu cái chị giảng viên cũng như là cái chị chủ của kênh ấy, kiểu cái tinh thần của người ta khi mà người ta làm bánh, kiểu chị cứ vừa làm xong vừa cười xong vừa tươi ấy, kiểu xem nó rất là cuốn luôn. Bởi vì kiểu mình cảm nhận được rõ là người ta rất là yêu bánh này, người ta rất là thích những cái công việc người ta đang làm, và kiểu người ta rất là hào hứng khi mà người ta có thể chia sẻ được cho mọi người ấy. Thế nên kiểu mình xem thì kiểu mình vừa thấy cảm thấy hào hứng này, cũng như là mình học được rất nhiều, và kiểu mình cảm thấy nó rất là kiểu truyền cảm hứng ấy. Đúng là kiểu học thì không bao giờ là đủ luôn, và kiểu có những cái kỹ năng mà kiểu mọi người nghĩ là kiểu hiển nhiên rồi cơ, mà khi mà mọi người nghe người ta giải thích bài bản cái lý do tại sao nó lại xảy ra như thế, mọi người sẽ kiểu wow,
Để mà có thể trang trí cho cái bánh của mình đẹp hơn một chút thì mình sẽ rang một chút cơm dừa. Mọi người nhớ là phải đảo liên tục nha, để mà cho cái phần cơm dừa của chúng ta nó có thể cháy được đều màu. Và bây giờ thì chúng ta sẽ chỉ cần trang trí nó thôi. Mọi người cứ cố gắng sao cho mà có thể gắn được hết những cái phần dừa này lên, sao cho nó gắn được càng nhiều càng cao thì bánh sẽ càng đẹp ấy. Đây là trong một giây phút tuyệt vọng vì mãi không ấn được, mình đã cầm và mình ném nó. Cầm thôi mọi người đừng có ném nhá, không thì nhìn nó xong nó nham nhở lắm luôn đấy. Và để mà cho cái bánh thêm đẹp thì mình sẽ rải thêm một cái vòng dừa ở trên nữa. Và cuối cùng thì lấy những phần kem còn sót lại và bắt lên những cái búp kem như thế này. Cái bánh của ngày hôm nay thì sẽ chỉ trang trí đơn giản như thế này thôi. Nó sẽ không có thêm được những cái họa tiết màu mè hoặc là những cái họa tiết dễ thương, mà nó sẽ tập trung chủ yếu vào hương vị á. Và tên đây là cái bánh hoàn thành của chúng ta. Nhìn cũng đẹp phết nhỉ, kiểu nhìn nó rất là đơn giản, nó chỉ có tầm khoảng 2 đến 3 tông màu thôi, cơ màu rất nhìn hợp với background là một này, và hương vị của nó thì cũng rất là ổn luôn á. Kiểu tất cả mọi thứ nó đều rất là bình thường, kiểu nó không có một cái gì đó quá nổi bật. Vị cà phê cũng không bị ẩn át quá này, một chút hương dừa thơm thơm một chút, và kiểu nhờ vào cái vị đắng cũng như là cái vị ngọt nó tương phản với nhau ấy, thế nên cái bánh này nó rất là hài hòa và kiểu khiến cho mình cứ cảm giác là cái bánh này có ngon không nhỉ? Cơ mà mình cứ ăn suốt ấy, mình cứ ăn và không dừng lại được. Cơ mà mình cứ thắc mắc là nó có ngon hẳn không ta? Cơ mà cứ ăn là tất cả sẽ ngon đấy ha. Cảm ơn mọi người vì đã xem đến tận đây. Nếu như mọi người thấy thích video này thì hãy ấn like, đăng ký cho kênh của mình và bình luận bên dưới cho mình biết nha. Chúc mọi người sẽ thành công với món bánh này và hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo. Bởi vì bây giờ mình sẽ bắt đầu một cái series bánh music ấy, thế nên mọi người hãy cùng trông chờ nha.